Triều Tiên mở rộng nhà máy sản xuất tên lửa được Nga sử dụng tại Ukraine. Các nhà nghiên cứu cho biết, Triều Tiên đang mở rộng một tổ hợp sản xuất vũ khí quan trọng lắp ráp một loại tên lửa tầm ngắn được Nga sử dụng tại Ukraine. Các nhà nghiên cứu tại một nhóm nghiên cứu có trụ sở tại Hoa Kỳ đã kết luận, dựa trên hình ảnh vệ tinh, cơ sở này, được gọi là nhà máy ngày 11 tháng 2, là một phần của tổ hợp máy móc Ryongsun tại Hamhung, thành phố lớn thứ hai của Triều Tiên, trên bờ biển phía đông của đất nước. Samle, cộng sự nghiên cứu tại Trung tâm Nghiên cứu Không phổ biến vũ khí hạt nhân James Martin, CNS, có trụ sở tại Viện Nghiên cứu Quốc tế Middlebury tại Monter, cho biết nhà máy này là nhà máy duy nhất được biết đến sản xuất tên lửa đạn đạo nhiên liệu rắn hoa sân. 11. Các quan chức Ukraine cho biết các loại đạn dược này, được phương Tây gọi là KN-23, đã được lực lượng Nga sử dụng trong cuộc tấn công vào Ukraine. Việc mở rộng tổ hợp này chưa từng được báo cáo trước đây. Cả Moscow và Bình Nhưỡng đều phủ nhận việc Triều Tiên chuyển giao vũ khí cho Nga để sử dụng chống lại Ukraine, nơi mà họ đã xâm lược vào tháng 2 năm 2022. Nga và Triều Tiên đã ký một hiệp ước phòng thủ chung tại một hội nghị thượng đỉnh vào tháng 6 và đã cam kết tăng cường quan hệ quân sự của họ. Phái đoàn của Triều Tiên tại Liên Hợp Quốc đã không trả lời yêu cầu bình luận về câu chuyện này. Các hình ảnh vệ tinh, được chụp vào đầu tháng 10 bởi công ty vệ tinh thương mại Planet Labs, cho thấy những gì có vẻ là một tòa nhà lắp ráp bổ sung đang được xây dựng cũng như một cơ sở nhà ở mới, có khả năng dành cho công nhân. Theo phân tích của các nhà nghiên cứu tại CNS, có vẻ như Bình Nhưỡng cũng đang cải thiện lối vào của một số cơ sở ngầm tại khu phức hợp. Le cho biết một cần cẩu cầu không sử dụng ở phía trước lối vào đường hầm, chặn lối vào dễ dàng, đã được gỡ bỏ, cho thấy họ có thể đang tập trung vào phần đó của cơ sở. Le cho biết chúng tôi coi đây là một gợi ý rằng họ đang tăng mạnh hoặc họ đang cố gắng tăng đáng kể thông lượng của nhà máy này. Tòa nhà lắp ráp mới có kích thước bằng khoảng 60 đến 70% tòa nhà trước đây được sử dụng để lắp ráp tên lửa. Vào năm 2023, phương tiện truyền thông nhà nước đã công bố những hình ảnh mà Reuters đã xem xét, cho thấy nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un đang đi qua các tòa nhà mới tại khu phức hợp ở Hamhung, nơi các công nhân đang lắp ráp bộ đuôi và đầu mũi tên lửa cho những gì có vẻ là KN-23, theo các nhà phân tích. Trước đây, các video được công bố công khai từ phương tiện truyền thông nhà nước Triều Tiên cho thấy khu phức hợp này đã sản xuất mọi thứ, từ bánh xe tăng đến vỏ động cơ tên lửa. Le cho biết, KN-23 được thử nghiệm lần đầu tiên vào tháng 5 năm 2019 và được thiết kế để tránh hệ thống phòng thủ tên lửa bằng cách bay theo quỹ đạo thấp hơn, hạ thấp, các chuyên gia đã nói với Reuters, khiến chúng có khả năng hữu ích cho Nga khi nước này tìm cách xâm nhập hệ thống phòng không của Ukraine. Nga đã bắn hàng nghìn tên lửa kể từ cuộc xâm lược. Le cho biết việc dựa vào Triều Tiên để có thêm nguồn cung cấp có thể làm giảm bớt căng thẳng cho các cơ sở sản xuất của chính họ. Hãng thông tấn nhà nước KCNA của Triều Tiên đã đưa tin rằng việc xây dựng đang được tiến hành tại khu phức hợp máy móc Ryongsun. Tháng này, KCNA cho biết cơ sở này đang thúc đẩy các dự án để đạt được mục tiêu hiện đại hóa được lên kế hoạch cho năm nay. Công việc bao gồm xây dựng lại các cơ sở sản xuất cũng như lắp ráp và lắp đặt thiết bị tại các xưởng máy và một xưởng đúc thép. Hãng này cho biết, các nhà nghiên cứu tại Sea-Analytics, một công ty hình ảnh vệ tinh của Hàn Quốc sử dụng công nghệ AI để quét hình ảnh, cũng đã xác nhận việc xây dựng mới tại nhà máy ngày 11 tháng 2, cho biết trong một báo cáo vào thứ Hai rằng một số công trình xây dựng gần khu vực bốc hàng có khả năng sẽ được sử dụng để che giấu các hoạt động trong tương lai của nhà máy khỏi vệ tinh. Xét đến sự hiện diện của nhiều vật liệu xây dựng, xe cộ và toa xe chở hàng mui trần chất đầy vật liệu xung quanh công trường, thì việc xây dựng có vẻ đang tiến triển nhanh chóng, công ty cho biết. Báo cáo cho biết cơ sở này được sử dụng để sản xuất tên lửa đạn đạo, nhưng không nêu tên KN-23. Michael Duigman, cũng là cộng sự nghiên cứu tại CNS, cho biết có khả năng công trình mới được tiết lộ trong hình ảnh vệ tinh có thể là một cơ sở lưu trữ, nhưng ông tin rằng nhiều khả năng đó là một tòa nhà lắp ráp mới. Tên lửa của Triều Tiên chỉ chiếm một phần nhỏ trong các cuộc không kích của Nga trong cuộc chiến tranh với Ukraine, nhưng việc sử dụng tên lửa này được cho là đã gây ra sự lo ngại ở Seoul và Washington vì nó cho thấy sự đồng thuận kéo dài gần 2 thập kỷ giữa các thành viên thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc về việc ngăn chặn Bình Nhưỡng mở rộng các chương trình tên lửa đạn đạo của mình đã kết thúc. Hôm thứ Hai, Sea-Analytics cho biết họ cũng đã xác định được công trình xây dựng mới tại khu phức hợp Vinalon ngày 8 tháng 2 gần đó, được cho là nơi sản xuất nhiên liệu cho tên lửa đạn đạo. Báo cáo cho biết công trình xây dựng này có thể nhằm mục đích thúc đẩy sản xuất nhiên liệu rắn hoặc URMH, một loại nhiên liệu động cơ tên lửa lỏng quan trọng. Joseph Dempsey, một nhà phân tích quân sự tại Viện Nghiên cứu Chiến lược Quốc tế London,
cho biết động thái mở rộng các cơ sở tên lửa đạn đạo tầm ngắn của Triều Tiên có thể chủ yếu xuất phát từ mong muốn tăng cường kho vũ khí của nước này. Ông cho biết hiện vẫn chưa rõ Bình Nhưỡng có thể mở rộng năng lực sản xuất đến mức nào để đáp ứng nhu cầu hợp tác mới với Moscow. Theo Washington, Kyiv và Seoul, hơn 10.000 quân Triều Tiên đã được triển khai đến khu vực Kursk của Nga, nơi Ukraine đã tiến hành một cuộc tấn công xuyên biên giới lớn vào tháng 8. Một nhà lập pháp Hàn Quốc, người tham gia Ủy ban Tình báo Quốc hội, cho biết hôm thứ Tư rằng quân đội sẽ chiến đấu như một phần của đơn vị không quân và lính thủy đánh bộ của Nga. Một số đã tham gia vào các trận chiến trong cuộc chiến tranh Ukraine. Nga không phủ nhận sự tham gia của quân đội Triều Tiên trong cuộc chiến mà nước này đã tiến hành ở Ukraine kể từ khi phát động cuộc xâm lược toàn diện vào tháng 2 năm 2022.